Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị truyện ngắn Một cuộc tình. Đây là một câu chuyện có thật. Bây giờ xin mời quý vị cùng lắng nghe. Sau bao nhiêu ngày nghỉ tới nghỉ lui, bữa nay ăn cơm xong, chị nhẹ nhàng mở lời với anh. Chỉ còn nửa tháng nữa là hết hợp đồng nhà. Em tính nói với anh, dạo này em không được khỏe. Mình trả nhà rồi ai về nhà nấy nha anh. Anh giãy nảy lên. Em nói thế mà nghe được à? Thằng này có phải là con nít đâu mà vui thì ở, buồn thì đi. Chị đành tung chiêu cuối cùng. Sáng nay em đi khám bệnh. Bác sĩ nói em bị viêm gan siêu vi C. Giờ nếu ở chung thì lây sang cho anh thì nguy hiểm lắm. Anh hốt hoảng. Thế à? Vậy thì đường ai nấy đi. Còn tiền cọc nhà tính sao? Chị cười buồn. Mai em về nhà em. Anh cứ ở cho hết tháng, rồi làm việc với chủ nhà. Tiền cọc thật ra là tiền của em. Anh cứ lấy mà tiêu. Anh nhẹ tên. Thế là chấm hết một cuộc tình. Nửa năm trước, anh và chị gặp ở câu lạc bộ dưỡng sinh. Cùng cảnh quá bụa nên cả hai dễ dàng tìm được tiếng nói chung. Tuy đã 60 tuổi nhưng trông chị vẫn trắng trẻo, đầy đặn, phúc hậu. Anh hơn chị 5 tuổi nhưng vì chăm tập thể thao nên nhìn anh rất phong độ, đẹp trai. So với ông chồng già đã khuất núi của chị thì anh hơn hẳn. Vừa chiều chuộng vừa ga lăng. Muốn hoa có hoa, muốn thơ có thơ. Facebook, Zalo, Viber suốt ngày tưng bừng rộn rã. Ánh mắt lấp lánh của chị như ngầm công bố cho mọi người biết về mối quan hệ mới của hai anh chị. Các con của chị đều rất thương mẹ nên vui vẻ tán đồng. Mấy người con của anh thì đã có gia đình riêng, cũng không phản đối. Vẫn là đứa con gái mà chị coi như bạn đề nghị. Mẹ với bác đi thuê căn hộ ở chừng vài tháng xem sao. Nếu hợp thì tiến tới, thông báo cho họ hàng hai bên, làm một cái lễ nho nhỏ mẹ à. Còn nếu không hợp thì thôi, cũng đỡ mang tiếng. Vậy là chị bàn với anh rồi cùng đi thuê căn hộ nho nhỏ. Tiền cọc 1 tháng, tiền nhà 3 tháng chị trả hết, vì anh nói sổ tiết kiệm của anh chưa tới kỳ hạn. Ngay bữa cơm chung đầu tiên, chị đã ngỡ ngàng. Anh ngồi cắm cúi ăn hết món này đến món khác, miệng thì sai chị liên tục. Bữa cơm có 1 tiếng mà chị đứng lên ngồi xuống không biết bao nhiêu lần. Lúc thì lấy ớt, lúc thì nêm thêm mì chính, món thì bỏ thêm chút đường. Sau đó vừa nhìn chị dọn dẹp bát đĩa, anh vừa xỉa răng tanh tách và nói: Vợ anh ngày xưa nấu ăn ngon lắm. Em cố gắng xem sách dạy nấu ăn đi. Anh là ngày nào phải ăn đủ 3 bữa tươm tất. Món ăn nào cũng phải nóng sốt. Anh không ăn lại đồ ăn cũ được đâu. Chị chạnh lòng nhớ đến chồng mình. Vì anh lớn hơn chị nhiều tuổi nên anh rất nhường chị. Chị nấu gì anh ăn nấy. Đến bữa cơm anh toàn gắp cho chị những món mới, còn anh lẳng lặng ăn lại đồ cũ từ bữa trước. Mấy chục năm sống chung, chưa khi nào anh đòi hỏi chị bất cứ điều gì. Ngày nối ngày, chị bắt đầu tiếc nuối cuộc sống yên ả trước khi gặp anh. Sáng làm biếng gặm trái bắp, rồi coi phim bộ, trưa chiều gọi ông đi qua bà đi lại mua tô hủ tiếu, đĩa xôi cũng xong. Còn giờ đây mới mở mắt ra chị đã phải tất tả ra chợ, lo mua đồ ăn đủ 3 bữa tươm tất như lời anh dặn. Về nhà hì hụi, lọ mọ dưới bếp cả buổi, đến bữa thì ngồi như học sinh chưa thuộc bài chờ anh kiểm tra, ban phát cho những lời khen tặng tiện.
Còn 3 đứa con anh cộng thêm 6 đứa cháu nội ngoại thường xuyên ghé chơi, xem chị chăm anh như thế nào. Mỗi lần tới, trẻ con thì la hét, bày bừa, người lớn thì ăn nhậu tới khuya. Khách về, chị phải rửa bát, dọn dẹp, còn anh ôm cây đàn guitar ra ban công ngồi đàn. Ngày mới quen nhau, chị mê đắm tiếng đàn của anh, ngồi hàng giờ ngắm mái tóc bồng bềnh của anh buông xõa xuống trán. Giờ đây, chị mệt mỏi, hững hờ đấm cái lưng nhức nhối vì suốt ngày phải hầu con, trông cháu người ta. Chồng cũ, chị không biết đàn, không biết hát, nhưng trong nhà từ việc lớn đến việc bé, anh cặm cụi làm lo cho chị hết. Mới hơn 2 tháng, chị đã phải tới nhà anh nấu 3 cái đám giỗ, rửa cả một nhà chén bát. Mấy cô em gái của anh không hề phụ chị một chút nào, còn ngồi thi nhau kể ngày xưa anh đẹp trai như thế nào, tài giỏi ra sao, bao nhiêu người đẹp hơn hoa hậu theo đuổi mà anh lại chọn chị. Phúc 3 đời nhà chị đó, cho nên chị phải cố gắng mà lo liệu cho tốt. Thỉnh thoảng 2 đứa con chị đảo qua xem mẹ có khỏe không thì anh đi tới đi lui, nhìn đồng hồ, ngầm nhắc chị sắp đến giờ nấu cơm. Chị biết ý, nói với con lần tới mẹ con mình gặp nhau ở nhà riêng của chị. Giờ chị vẫn đang để không, tranh thủ mỗi lần đi chợ chị ghé về tưới cây nhổ cỏ, thắp nén nhang cho chồng để đỡ quạnh hiu. Mới hơn 2 tháng mà tiền để dành của chị vơi đi quá nhiều. Trước lúc mất, chồng chị đưa cho chị 2 quyển sổ tiết kiệm hơn 2 tỷ. Tiền lãi hàng tháng, tiền các con biếu thêm, chị sống rất thoải mái, thỉnh thoảng còn đi du lịch đó đây. Từ ngày quen anh đến giờ, mọi chi phí chị phải lo, ngoại trừ tháng đầu tiên chung sống, anh góp 5 triệu tiền cơm. Anh luôn luôn nói là chờ đến hạn rút tiền tiết kiệm, anh sẽ đưa cho chị. Tiền giỗ chạp, tiền đóng học cho cháu anh, chị cũng phải bỏ ra. Chị chán lắm rồi, chị nản lắm rồi, ngày khổ 1 thì đêm khổ 10. Anh thì còn đang hừng hực, mà chị thì huyết áp cao, nào tiểu đường, chị chiều anh không nổi. Mới vài ngày trước đây, sau khi gần gũi, anh dài giọng đay nghiến. Em lúc nào cũng nằm như khúc gỗ, chả bằng một góc vợ của anh. Rồi anh lăn ra ngáy, còn chị cả đêm ra ban công ngồi ôm mặt khóc. Đến sáng chị quyết định bằng mọi giá phải về nhà cũ thôi. Anh chị chia tay rất nhẹ nhàng. Giờ mỗi lần nhớ lại, chị coi quãng thời gian 3 tháng ấy như một giấc mơ. Có điều giấc mơ dù đẹp dù xấu thì cũng phải tỉnh thôi. Câu chuyện thứ 2, ly hôn tuổi xế chiều của Trần Thị Linh Miêu. Vậy ai đang và chuẩn bị đi trông cháu, để ông ở nhà một mình nên xem bài này. Tháng trước, thấy cán bộ địa chính xã đến nhà ông Phượng hàng xóm đo đạc, ghi chép. Tôi nghĩ chắc ông Phượng chuẩn bị bán đất. Hôm qua, thấy bà Phượng về, tất tả thu dọn hành lý cho một chiếc xe tải nhỏ chở đi. Tôi và cả xóm mới hay, ông bà đã hoàn tất thủ tục ly hôn. Tài sản cũng đã phân chia xong, mảnh đất của gia đình ông chia làm 4. Ông, bà, 2 cô con gái, mỗi người một suất. Bà đang làm thủ tục bán suất đất của mình để chia cho 2 con gái, rồi dọn đi sống cùng một trong 2 cô ấy. Tin tức loan ra quanh xóm nhanh chóng, một cuộc ly hôn khi cả 2 vợ chồng đã ở tuổi 60-70 ư. Thật ra cũng không quá lạ, nhiều cặp vợ chồng già đã chia tay nhau ở chặng cuối cuộc đời vì nhiều nguyên nhân. Nhưng nguyên nhân ông bà Phượng ly hôn thì tôi vô cùng ngạc nhiên. Ông không thể chịu đựng được cái tình yêu quá lớn lao mà bà Phượng dành cho 2 cô con gái cùng với đám cháu ngoại. Cái tình yêu khiến nghĩa vợ chồng của ông bà bị đẩy sang bên lề. Ngày xưa các cụ vẫn bảo con chăm cha không bằng bà chăm ông.
Chính vì cái nghĩa tình của các cặp vợ chồng khi về già với nhau mà hiếm có người con nào thay thế được. Nên nhiều cụ ông góa vợ, nhiều cụ bà góa chồng, khi tuổi đã chấp chới thế giới bên kia đã đi tìm kiếm gá nghĩa. Còn gì tốt đẹp hơn việc hai người già nương tựa vào nhau lúc cô đơn, đau ốm cuối đời. Thế mà vợ chồng ông bà Phượng lại rời xa nhau, mỗi người một ngả. Cay đắng với cuộc hôn nhân đứt gánh cuối đường đời, ông chia sẻ, ông bà yêu thương và đến với nhau là tự nguyện, không ai cấm cản, cuộc sống cũng đầy đủ hạnh phúc. Chỉ là từ khi có con, bản năng yêu thương con cái của một người mẹ trong bà quá lớn, khiến cho ông ngay lập tức bị gạt ra bên lề. Mọi ưu tiên cả về vật chất và tình cảm đều phải dành cho con trước hết. Ban đầu ông nghĩ các con còn nhỏ nên bà dồn hết tình yêu cho chúng là dễ hiểu. Khi chúng trưởng thành, có một cuộc sống mới, bà không phải lo toan cho chúng. Ông nghĩ tình cảm và thời gian của bà sẽ dồn cho ông. Nhưng ông đã nhầm. Các con càng lớn lên, ông càng lép vế. Con gái lớn không thích nuôi chó, con gái nhỏ không thích nuôi mèo. Thế là ông không bao giờ được nuôi và bầu bạn với hai loại vật mà ông rất yêu thích. Ngay cả khi chúng đã rời khỏi gia đình và có một cuộc sống riêng, bà cũng không cho ông được thỏa mãn mong muốn nuôi chó nuôi mèo của mình. Khi cô con gái lớn lập gia đình riêng, bà vẫn không ngừng chăm lo cho gia đình nhỏ của cô. Từ con gà, quả trứng, mớ rau sạch bà tự trồng tự nuôi được, gửi cho con, cho cháu đến những cuộc điện thoại dài hàng tiếng đồng hồ, kể lể những chuyện chẳng đâu vào đâu. Con gái út kết hôn cũng vậy, bà bắt đầu trường kỳ đi chăm sóc cháu ngoại thứ nhất, cháu ngoại thứ hai, rồi cháu ngoại thứ tư. Gần 10 năm trời ông vò võ một mình, vì quanh năm ngày tháng bà ở hết nhà con gái lớn lại ở nhà con gái nhỏ. Nhiều khi ông vờ ốm để mong bà về với ông vài ngày vài tuần, nhưng lần nào kể cả khi ông ốm giả vờ hay ốm thật, bà cũng chỉ về thăm qua quýt một đôi ngày, rồi lấy cớ sốt ruột không có ai lo cho nhà chúng nó, bà lại tất tả bỏ đi. Nhiều ông bà bạn hiến kế rằng ông cứ thử dọa ly hôn xem bà có sợ không, mấy đứa con có cuốn lên không. Ông đã dọa và cuối cùng là ly hôn thật. Khi bà ký đơn vào đơn ly hôn, cầm số tiền chia đi tính toán của đứa này đứa nọ, ông choáng váng và hụt hẫng. Ngẫm nghĩ ông chưa làm gì sai để bà và các con xa lánh, chỉ hỏi được chia bao nhiêu tiền, mấy chục năm cùng bà xây tổ ấm, để rồi cuối đời ông mới nhận ra đó là cái tổ lạnh, một cái tổ rỗng. Những người bạn già của ông bảo có lẽ hai cô con gái của ông bà đã quá ích kỷ, chúng dường như lên kế hoạch rất chặt chẽ để lợi dụng cha mẹ già chăm lo, biến thành người ở không công cho chúng. Lẽ ra chúng phải hiểu được nỗi cô đơn của bố và nhường mẹ cho bố để họ chăm nom quây quần bên nhau. Có lẽ vì sẽ có mấy trăm triệu mà giục bà ly hôn chia tài sản gấp. Dù thế nào, ai đúng ai sai thì bà cũng đã dọn đi rồi. Sáng nay tôi thấy ông vui vẻ bế một con cún nhỏ lông vàng trong tay. Có lẽ ông hy vọng từ nay nó sẽ bầu bạn cùng ông trong những ngày cô đơn cuối đời. 2 năm sau, khi tất cả các cháu đi học, thì bà là người thừa bên nhà con gái khi con rể tuyên bố: "Mẹ ruột tôi chưa nuôi, sao phải nuôi mẹ vợ?" Ông nghe vậy thở dài. Câu chuyện thứ 3 có tựa đề Ngã tư đèn đỏ của Bình Nguyễn. Mấy bữa nay lão lạ lắm. Lúc nào lão cũng khoác cái áo khoác đen. Trời Sài Gòn lúc này nóng hầm hập vì sắp vào mùa mưa, cộng với hiệu ứng bê tông đô thị. Nhìn lên trời muốn hoa cả mắt,
mà người ta quen gọi là trời đổ hào quang, vậy mà lão vẫn khoác thêm chiếc áo khoác đen ấy. Lão đứng bán vé số ở lề đường, gần cái ngã tư có tín hiệu đèn xanh đèn đỏ quen thuộc. Chỗ đó lão có quyền sử dụng đất, hay nói cách khác là lão có được sổ đỏ góc lề đường đó. Không phải do chính quyền địa phương nào cấp cho lão, lão tự chiếm hữu rồi theo thời gian mặc định thành chủ quyền của lão. Cùng bán vé số với lão ở đó còn có hơn chục người khác. Họ cũng nghèo khổ, cũng dãi dầm nắng mưa để mưu sinh. Đâu phải ai ở Sài Gòn cũng giàu có, cũng an nhàn đâu. Lão làm cái nghề này gần 20 năm rồi, dù nắng cháy da hay mưa bão gì thì ngày nào lão cũng bán vé số. Sở dĩ người ta mua vé số cho lão vì họ thương lão. Họ mua vé số giúp lão như một cách làm phước, chứ mấy ai nghĩ mình sẽ trúng số, mò kim đáy biển mà. Nhờ vậy mà lão vẫn còn tồn tại ở chốn Sài Gòn hoa lệ này. Lão mới hơn 60 tuổi mà trông lão già rất nhiều, do dãi nắng dầm mưa, khuôn mặt khắc khổ, làn da nhăn nheo đen mốc. Cũng chẳng ai thắc mắc vì sao trời nóng như đổ lửa mà lão luôn mặc cái áo khoác đen ấy. Đèn đỏ thì xe dừng, đèn xanh thì dòng xe vội vã chạy để cuốn vào cái nhịp sống hối hả bon chen của Sài Gòn. Chẳng ai để ý đến cái điều nghịch lý ấy. Chuyện ấy chỉ có một mình lão biết. Cứ khoảng 3 giờ chiều là lão kết thúc ngày đứng đường. Lão lại chỗ đại lý vé số trả tiền và lấy vé số để ngày mai bán tiếp. Cuộc sống của lão cứ như đã được lập trình sẵn, không có gì biến đổi cả. Bán hết vé số là lão về nhà. Nhà của lão là một góc nhỏ dưới gầm một cây cầu vượt. Chỗ này lão cũng tự chiếm mà ở. Mấy lần chính quyền địa phương giải tỏa, lão chạy cù bơ cù bất. Lão ngủ ở sạp thịt, sạp trái cây của một cái chợ dân sinh gần nhà lão. Những lúc đó lão nhớ nhà lắm. Lão luôn có một ước mơ cháy bỏng là có được một góc đất để lão che một cái chòi, để lão chính thức được chủ quyền sở hữu. Nhưng đó chỉ là mơ ước hão huyền, vì ở cái chốn Sài Gòn hoa lệ này, muốn có cục đất giò chọi chim còn khó, huống hồ gì. Bị chính quyền địa phương đuổi, lão chạy vài bữa, rồi lão cũng trở về nhà lão dưới gầm cầu vượt. Chỗ ấy là chốn nương thân duy nhất của lão. Chính quyền địa phương vẫn biết, nhưng họ làm ngơ, có lẽ họ cũng thương cảm cho là lão. Bữa nọ, khi trời đã sụp tối, thành phố đã lên đèn, lão đang nằm suy ngẫm chuyện đời, thì có chiếc xe du lịch ghé trước nhà lão. Bước xuống xe là đôi vợ chồng trẻ, lão đoán họ là vợ chồng. Kệ họ, lão cũng không thèm quan tâm. Nhưng đôi vợ chồng nọ lại tìm đến nhà lão. Lần đầu tiên lão có khách đến nhà, lão bất ngờ, luống cuống vụng về. Thì ra họ là người đã từng mua vé số của lão. Họ trúng được 2 tờ vé số giải đặc biệt, loại vé 10.000 đồng. Họ tìm đến lão để đền ơn lão vì cái duyên may mắn được thần tài phù hộ. Điều ngẫu nhiên là họ đồng hương bạc liêu với lão. Nghe lão kể về cuộc đời, đôi vợ chồng kia rất xúc động. Họ hứa khi nào về Bạc Liêu, họ sẽ tìm vợ con giúp lão. Họ đền ơn cho lão 100 triệu đồng. Cầm xấp tiền toàn giấy có mệnh giá 500.000 mới toanh. Lão run run. Ngày ngày lão bán cũng chừng 100 tờ vé số. Lão đâu có dám xài gì. Lão toàn xin cơm từ thiện mà ăn, để dành tiền phòng thân. Lão nghĩ ở cái chốn thị thành này, nếu lỡ có đau bệnh thì biết nhờ ai. Vì vậy lão cứ để dành tiền phòng thân thôi. Lão đặt tiền vào cái bọc ni lông, bên ngoài còn quấn thêm cái khăn. Lão bỏ tiền vào cái túi trong của cái áo khoác đen. Lão còn cẩn thận gài thêm mấy cây kim tây nữa. Đó là lý do vì sao trời nóng như đổ lửa mà lão vẫn luôn luôn mặc cái áo khoác đen ấy.
Hồi trước, lão ở Bạc Liêu, lão có vợ con đàng hoàng. Nhà lão lúc đó rất khá giả, trong nhà lão toàn quyền quyết định mọi chuyện. Lão có tính gia trưởng, phụ nữ ở nông thôn thường luôn cam phận chấp nhận như vậy. Lão có vợ hơi muộn, đến ngoài 40 tuổi mới có được đứa con gái đầu lòng. Rồi bất ngờ, lão trúng được 5 tờ vé số giải đặc biệt, loại vé 2.000 đồng và lão trở thành đại gia. Từ khi trúng số, bạn bè của lão ngày một thêm nhiều, lão cũng không biết cách xài tiền như thế nào. Từ những bữa nhậu triền miên với bạn bè, quen cũng có, lạ cũng có, ma lực của đồng tiền đã biến lão dần dần trở thành một con người hoàn toàn khác. Mỗi khi được nghe người ta gọi bằng cái tiếng đại gia thì cơn sốt hãnh diện chạy khắp người lão. Lúc nào lão cũng muốn người ta gọi lão bằng cái tiếng đại gia đó. Lão không còn quan tâm đến công việc gia đình mà chỉ vùi đầu vào những bữa nhậu vô bổ. Rồi bạn bè giới thiệu lão đến những chỗ nhậu tươi mát, có em út phục vụ từ A đến Z. Lão chìm dần trong những cuộc truy hoan. Dần dần lão rời xa, quên lãng người vợ Tào Khang đã cùng lão chia ngọt sẻ bùi. Cuối cùng vì mê mẩn một em chân dài tới nách mà lão gom hết số tiền còn lại để cùng người đẹp lên Sài Gòn lập nghiệp. Không có kinh nghiệm gì ở thương trường, cộng thêm sự cạnh tranh khốc liệt của các thương gia, lão nhanh chóng bị phá sản. Tiền hết, vậy là người đẹp của lão lặng lẽ không từ mà biệt lão. Lão bơ vơ cay đắng giữa đô thị phồn hoa. Hoàn cảnh buộc lão phải trở thành người đứng đường, bán vé số mưu sinh cho đến bây giờ. Lão không còn mặt mũi nào mà trở về với gia đình nữa. Mấy bữa nay lão thấy trong người không khỏe. Thời gian và những năm tháng dầm mưa dãi nắng đã lấy đi sức khỏe của lão. Lão nằm mà nghiền ngẫm sự đời. Lão nghiệm ra rằng trên đời này cuối cùng thì cái tình cảm gia đình mới là điều thiêng liêng nhất. Dù rằng cuộc sống rất cần tiền, nhưng tiền chỉ là điều kiện, là phương tiện sống, chứ tiền không thể nào sưởi ấm trái tim lạnh lẽo lúc cô đơn. Lão đã nhiều lần tự hỏi, mình đang sống hay đang tồn tại? Nếu sống thì cần có tình cảm, có động lực, có ước mơ, có hoài bão, tức là có lý trí. Còn tồn tại chẳng khác gì một sinh vật, chỉ có thể trao đổi chất, có mặt trên đời mà chỉ hoàn toàn phụ thuộc vào sự điều khiển của bản năng thôi, như cây như cỏ vậy. Nhưng rồi lão tự khẳng định là lão đang sống chứ không phải chỉ tồn tại trên đời. Vì trong sâu thẳm cõi lòng của lão vẫn còn có tình thương dành cho người vợ Tào Khang, đã một thời chia bùi sẻ ngọt với lão. Lão vẫn nghĩ và thương đứa con gái của lão. Lão như ngày hôm nay là do nhân quả, do chính lão đã tạo nghiệp. Lão càng thấm thía câu nói của ông bà, trời tạo nghiệp còn đường tránh, người tạo nghiệp không có đường thoát. Và lão lại nghĩ đến người vợ, đến những ngày tháng ấm áp bên gia đình. Vợ mình cũng đẹp lắm chứ bộ. Sao lúc đó mình không nhận ra, mất hết rồi mới tiếc mới đau. Lão chua chát thầm nghĩ, con gái mình nữa, công chúa năm nay cũng 20 tuổi rồi. Không biết mẹ con còn ở đó nữa không? Không biết con gái đã lấy chồng chưa? Bất giác, lão mơ ước được trở về mái nhà xưa. Không lúc nào bằng lúc này, lão cảm thấy cô đơn, trống rỗng một cách khủng khiếp. Và lão khóc. Lão khóc như một đứa trẻ, lão khóc mà không kiềm chế được cảm xúc. Đôi vai gầy guộc của lão rung lên từng nhịp. Hai dòng nước mắt chảy dài trên đôi má nhăn nheo, đen sạm của lão. Rồi lão lại nghĩ đến cái chết, và lão sợ, dù lão biết rằng không ai thoát được cái quy luật sinh lão bệnh tử ấy. Nhưng nghĩ đến lúc lão phải ra đi trong cô độc giữa chốn thành thị này, lão cảm thấy tủi thân quá. Đôi mắt cay xè, nhòa đi vì nước mắt.
Nhưng lão vẫn cố nhìn về chốn xa xôi, chốn bạc liêu thân yêu mà xa lạ. Nơi đó lão đã từng có tất cả, nhưng cũng chính lão đã tự đánh mất tất cả. Lão sợ chết hơn lúc nào hết. Sợ cảm giác cô đơn lúc nào lão trả xong nợ đời mà về miền cát bụi, lão sợ lắm. Lão kéo mền, trùm kín cả người. Lão co rúm người lại để trốn tránh cái ý nghĩ khủng khiếp đó. Pin pin, tiếng còi xe kéo lão ra khỏi những suy nghĩ mông lung để trở về hiện thực. Lão quay ra nhìn chiếc xe du lịch ghé trước nhà. Lão thấy có mấy người bước xuống xe. Người lái xe không ai khác mà chính là người đã trúng số vé số mua của lão. Người đồng hương với lão mà. Ôi nhìn kìa, người đàn bà đang bước vô nhà lão là vợ lão. Lão không tin vào mắt mình nữa. Phải, ông Tư Cam, ông không? Người đàn bà vừa khóc vừa hỏi lão. Bà là má con Thảo phải không? Lão hỏi như kẻ mộng du. Tôi nè, tôi là vợ ông nè. Người đàn bà chỉ nói được vậy rồi khóc liệm. Ba ơi, con là Thảo nè, con là con gái của ba nè. Con gái ôm lão mà hôn, nước mắt con gái làm ướt cả khuôn mặt nhăn nheo khắc khổ của lão. Con gái của ba đây sao? Lão khóc trong niềm hạnh phúc vô bờ. Có lẽ trong giấc mơ dù là đẹp nhất, lão vẫn chưa bao giờ được thấy. Bà không oán hận tôi sao? Tôi hận lắm chứ, nhưng bây giờ thì tôi không còn hận ông nữa. Họ lên xe trở về Bạc Liêu. Xe dừng lại ở cái ngã tư khi đèn đỏ. Chỗ đó lão có quyền sở hữu đứng bán vé số gần 20 năm rồi. Chỗ đó giờ chỉ còn là hoài niệm. Xe chạy xa dần cái ngã tư. Lão cố nhìn lần cuối cái góc lề đường ấy, nhưng hình ảnh cứ mờ dần, vì đôi mắt lão đã đầm đìa nước mắt. 3 câu chuyện trên xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới mỗi ngày. Xin chào.